Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu video rất độc đáo. Đó chính là đầu Hitachi, model là VT-BS22T. Đây là một đầu S về các chất lượng cao. Và điều đặc biệt là máy này có thể nuốt được 2 cuốn băng cùng một lúc. Tại một thời điểm nó sẽ phát được một cuốn băng, nhưng mà nó có thể chọn giữa 2 cuốn băng. Ở VCD hoặc DVD, chúng ta thường thấy có những máy là có thể nhận được 3 đĩa, 5 đĩa hoặc thậm chí là 10 đĩa. Trong máy ngoài dàn cơ chính ra sẽ có một cái bộ phận dùng để chuyển đổi những cái đĩa này với nhau. Thì đối với cái dạng đĩa thì nó kích thước nhỏ gọn, dẹp. Ngoài ra đĩa CD nó còn một cái đặc điểm nữa, đó chính là khả năng tự lừa, cho nên cái việc thiết kế ra một cái hệ thống cơ khí chọn những cái đĩa với nhau thì rất là dễ. Còn đối với lại VHS này thì nó sẽ khó hơn, tại vì cái băng video này thì nó có kích thước to nè. Ngoài ra thì khi mà chúng ta nhét băng vào nó phải đúng chiều, cho nên cái việc mà thiết kế ra một cái hệ thống cơ khí có khả năng là chuyển những cái băng với nhau này rất là khó. Cho nên ở VHS này là tối đa chỉ có thể là chuyển được 2 cuốn băng mà thôi. Thì những cái đầu VHS mình thấy là có 2 hãng làm được chuyện này, đó chính là hãng Toshiba và Hitachi. Đối với Toshiba thì có model là ABS84T, thì mình cũng đã giới thiệu với các bạn cái máy từ lâu rồi. Cái máy này nó có thể là chuyển đổi giữa 2 cuốn băng, và cái cơ chế của nó chính là cơ chế locking dạng khay ha. Nó sẽ có cái khay chạy ra chạy vào, nhận được 2 cuốn băng. Còn đối với Hitachi này thì là họ thiết kế theo cái dạng là nuốt băng theo kiểu truyền thống. Thì Hitachi có 2 model, đó chính là VT-BS20T và VT-BS22T. Trước kia mình đã giới thiệu với các bạn về máy VT-BS20T rồi, thì máy đó chính là VHS thường thôi. Còn cái máy VT-BS22T này là SVHS. Thì về cơ bản là chỉ khác nhau về cái mặt xử lý tín hiệu video SVHS thôi, còn phần dàn cơ thì giống nhau. Chúng ta thấy rằng cái máy VT-BS22T này thiết kế với một cái mặt nhôm rất là đẹp ha, dạng cửa ben. Đây chính là cửa băng của máy. Chúng ta sẽ cho băng theo kiểu là nhét băng truyền thống, và ở đây nó sẽ có 2 cuốn băng, đó chính là khoang chứa cuốn băng A và khoang chứa cuốn băng B. Và 2 cái khoang này có thể là chuyển đổi nâng hạ giống như là cái hệ thống thang máy vậy. Sau khi mà chọn được cuốn băng rồi, nó sẽ từ trong khoang này nó sẽ đẩy cuốn băng vào trong dàn cơ chính. Chẳng hạn như đây chúng ta là chọn một cuốn băng A, chúng ta nhét vào đây nè. Khi chúng ta nhét băng A rồi, cửa B nó sẽ tự động rồi chạy xuống ha. Thiết kế rất là hay. Ở phía bên trái hộp băng sẽ có một số đèn dùng để chỉ thị trạng thái, một cho băng A, một cho băng B. Stop này có nghĩa là có băng bên trong, và work này có nghĩa là băng đang chạy. Ngoài ra nó còn có một số những cái đèn dùng để chỉ thị trạng thái, chẳng hạn như là đèn power, đèn nguồn nè, đèn SVS nè, rồi đèn B mode, đèn extra và đèn replay. Đây chính là mặt đồng hồ quát của máy, thiết kế cũng khá là đơn giản và nhỏ gọn. Nó chỉ có một vài chữ số đếm rồi hiển thị những cái mode hoạt động. Rồi đèn tia của máy này thì nó chỉ gồm có 5 nét thôi Thiết kế cũng rất là đơn giản. Cái nút điều khiển bên trong cửa ben này thiết kế cũng khá đơn điệu, bao gồm những cái nút vận hành băng cơ bản nè, play nè, tua băng, stop chậm dừng, 2 nút chọn kênh. Ở đây có một vài nút dùng để thiết lập cái hoạt động của máy. Và ở đây nó sẽ có 4 nút dùng để chuyển đổi những cái băng. Nút này dùng để chuyển băng cassette này. Khi chúng ta đang phát băng này muốn chuyển sang băng còn lại, chúng ta sẽ nhấn nút này, máy tự động chuyển đổi băng. Và đây chính là 2 nút dùng để lấy băng ra, băng A và băng B. Và đây chính là cái nút AB Reject. Ở trên máy này chỉ có một vài cái nút dùng để thao tác băng cơ bản thôi. Nếu mà muốn thiết lập chuyên sâu, chúng ta phải cần dùng thêm remote. Máy thiết kế rất là đẹp. Ở mặt ngoài của máy còn có thêm 6 cái đèn ha, đèn A, B, stop và work. Nó cũng giống như là ở đây vậy. Nhưng mà nếu mà đóng cái ben này, chúng ta có thể là quan sát được cái trạng thái hoạt động của 2 cuốn băng. Một điều mình rất thích ở máy này đó chính là tuy dù là đầu SVHS đời mới nhưng mà vẫn sử dụng nguồn biến áp, nguồn rất là bền. Tấm mặt to phía trên này đó chính là mặt dùng để xử lý tín hiệu video và tín hiệu hi-fi. Chip hi-fi đó chính là XRA7703K. Đây chính là IC chuyên dùng để xử lý tín hiệu âm thanh hi-fi dùng cho những máy chuyên dụng. Chính vì vậy mà phần tiếng của máy này rất tốt. Phần mạch xử lý tín hiệu của máy này cũng khá là phức tạp rất là nhiều linh kiện, rất là nhiều IC. Ở đây còn có 2 tấm mạch xử lý tín hiệu nữa.
Cái mặt bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video VHS, SVHS và tín hiệu màu. Và tấm mạch bên phải này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu BS, truyền hình vệ tinh. Ở đây chính là phần dàn cơ của máy. Phần dàn cơ của máy này sẽ có hai phần. Phần dàn cơ chính bên trong và phần nằm ngoài đây đó chính là một cái bộ phận trung gian dùng để chuyển băng ra vào. Và cái bộ phận này trong đây nó sẽ có một cái thang máy, nó sẽ vận chuyển cuốn băng lên xuống, hai cuốn băng. Sau khi chọn cuốn băng rồi nó sẽ đẩy cuốn băng đó vào trong phần dàn cơ chính. Phần dàn cơ chính ở đây là sử dụng cái loại bộ cơ thông thường của Hitachi. Loại này cũng được sử dụng nhiều trong thập niên 80. Loại này chạy cũng khá là ổn. Đây chính là phần trống từ của máy. Đặc trưng của những dàn cơ Hitachi là sử dụng trống từ này có khoan rất là nhiều lỗ. Dàn cơ này có sử dụng con lăn để lau từ mỗi lần loading. Và cái loại con lăn được thiết kế là nó sẽ tự động thay đổi độ cao, thay đổi vị trí mỗi lần lau từ. Còn đây chính là khu vực bộ máy loading của máy, bao gồm sẽ là một motor nè, sẽ có bộ bánh răng, cam và công tắc cam. Dàn cơ của máy Hitachi loại này hay bị lỗi là bị vỡ một cái bánh răng trung gian ở đây. Cái bánh răng có dạng là nhựa mềm. Khi bánh răng này bị vỡ thì máy sẽ không cuốn băng được và làm cho băng bị rối. Trong trường hợp đó chúng ta cần phải gia công hoặc là chúng ta đúc lại cái bánh răng và chúng ta thay mới. Đây chính là phía dưới của phần dàn cơ chính. Ưu điểm của máy chính là khi mà chúng ta vừa mở nắp đáy ra là có thể thấy luôn cái phần phía dưới của dàn cơ này, để chúng ta dễ bảo trì thay dây Cora. Và ở đây mình có thay dây Cora của máy này rồi. Mình thay loại dây silicon, loại tốt. Loại này dùng rất là ok. Lúc trước mình có đã giới thiệu với các bạn về cái chỗ mà chúng ta có thể là mua cái dây silicon này ở khu vực chợ lớn. Các bạn có thể xem lại, mình để cái link phía dưới tham khảo. Cái sợi dây silicon này dùng rất là tốt mà có thể thay thế cho những cái loại dây truyền thống. Đối với dàn cơ Hitachi loại này thì cái phần dàn cơ chính nó sẽ điều khiển đẩy băng ra vào. Và chuyển động của hộp băng đẩy kéo băng ra vào được điều khiển bằng motor cấp xăng thông qua những cái bánh răng ở đây. Và cái loại dàn cơ này có một nhược điểm là nếu như mà cái dây Cora này mà lỏng thì nó sẽ không kéo băng nổi và băng sẽ bị kẹt lại ở giữa chừng. Chúng ta sẽ thay cái dây này và giải quyết được cái vấn đề đó. Và đây chính là phía dưới của khu vực khoang chứa băng trung gian. Ở đây thì được che chắn bằng cái khung nhựa rồi chúng ta không thể nào mà xem cái hoạt động của nó được. Nhưng mà ở đây người ta có chừa chúng ta hai cái lỗ. Và mỗi cái lỗ này chúng ta nhìn vào có thể thấy là có một cái motor gắn một cái khớp nối điều khiển một cái bánh răng ở đây. Thì trong trường hợp mà ở cái bộ khoang chứa băng trung gian này nó bị kẹt thì chúng ta có thể dùng tay chúng ta xoay những cái bánh răng này để có thể là lấy băng theo phương pháp thủ công. Mình rất là thích những cái thiết kế như vậy. Họ đã chừa ra những cái vị trí mà chúng ta có thể thao tác bằng tay. Tức là khi thiết kế những kỹ sư là đã tính đến những cái tình huống khẩn cấp. Đây chính là bộ phận được xem như là ăn tiền nhất trong máy này. Đó chính là cái khoang chứa băng trung gian. Khoang này sẽ chứa hai cuốn băng, một cuốn trên một cuốn dưới, được ký hiệu là A và B. Nó sẽ chứa hai cuốn băng vào đây và có thể là chuyển đổi hai cuốn băng này với nhau để đưa vào dàn cơ chính. Và cái cơ cấu này ở đây chúng ta sẽ thấy là nó có hai motor. Một cái motor sâu bên trong và một cái motor ở đây. Cái motor ở đây có tác dụng là điều khiển một vài cái con lăn gì ra đẩy băng. Motor này sẽ điều khiển một số những cái bánh răng, và ở đây chúng ta thấy là nó có sử dụng bánh răng côn để đảo hướng của chuyển động. Ở đây có sử dụng rất nhiều nè. Cái cặp bánh răng côn thứ nhất nó sẽ điều khiển một cái con lăn đẩy băng ở đây, con lăn chính giữa. Rồi nó sẽ có rất nhiều bánh răng côn như phải đảo hướng tiếp theo, điều khiển một cái con lăn ở bên hông. Ở đây cũng vậy nè, đây cũng có thêm hai cặp bánh răng côn nữa, điều khiển cái con
lăn đẩy băng bên trái. Thì hai cái con lăn hai bên này có tác dụng là đẩy băng từ bên ngoài vào trong khoang. Còn cái con lăn ở giữa này có tác dụng là đẩy băng từ trong khoang vào dàn cơ chính. Thường trong những đầu video VFS chúng ta rất hiếm khi gặp những cái chi tiết máy có dạng là bánh răng côn như vậy. Ngoài ra ở đây còn có thêm một motor nữa, được gọi là motor mod. Motor này sẽ điều khiển một cái cam ở đây, và cái cam này có được đọc lại vị trí dùng để báo lại trạng thái của cái khoang chứa trung gian này. Cái cam này có tác dụng là điều khiển nâng hạ cái dàn thang máy ở đây. Ở đây nó có hai khoang, đó chính là khoang A và khoang B, dùng để chứa hai cuốn băng video. Cái cam này sẽ điều khiển cho hai cái khoang này nâng lên hạ xuống theo từng tầng để quyết định xem cuốn nào được chạy vào trong dàn cơ chính. Chẳng hạn như là hiện tại là đang sẽ có là hai cuốn băng nằm trong đây ha. Chẳng hạn như là khi mà muốn cho cuốn A vào thì nó sẽ có hai cái roller nè, hai cái cuộn cao su ở đây đẩy cuốn băng vào dàn cơ chính. Còn nếu như mà muốn cho cuốn băng B vào thì nó sẽ hạ hai cái tầng thang máy đi xuống. Cuốn B sẽ vào vị trí A và sau đó sẽ đẩy cuốn băng B vào. Thiết kế rất là tinh vi. Trong cụm khoang chứa băng này nó cũng còn rất là nhiều sensor dùng để báo lại vị trí của dàn cơ và vị trí của cuốn băng. Cả hai cái cửa băng dành cho cuốn băng A, cuốn băng B này cũng vậy, nó đều có sensor quang để phát hiện ra có cuốn băng được chèn vào máy. Khi mua máy này về thì là cái cụm cơ khí này nó có vấn đề, bị kẹt cơ khí, bị sai lệch. Mình cũng đã mở ra và mình đã sửa lại, rất là vất vả, cũng tốn khá là nhiều thời gian tại vì cái cơ chế ở đây nó rất là phức tạp. Ở trong clip này có thời gian có hạn cho nên là mình xin phép là không đề cập về vấn đề căn chỉnh cái khối cơ khí này, rất là tinh vi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem máy hoạt động. Bây giờ mình cho cuốn băng A vào. Cuốn băng A này ngay lập tức được vận chuyển vào trong dàn cơ chính và ở trạng thái loading. Bây giờ mình bấm nút play. Âm thanh và ảnh của máy này rất tốt, hình ảnh màu sắc rất là tươi, tiếng cũng rất là hay. Trong clip này thì mình không dám bật tiếng to tại vì sẽ bị dính bản quyền âm nhạc. Phần đèn tia của máy nhìn khá đơn điệu. Lúc này băng A đang chỉ thị là nằm trong dàn cơ chính và băng B đang nằm trong khoang chứa trung gian. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phát băng B. Lúc này từ trong dàn cơ chính, băng A sẽ unloading và trả về vị trí khoang trung gian. Lúc này hệ thống thang máy sẽ hạ băng B xuống và đẩy vào trong dàn cơ chính. Băng B được loading và play. Bây giờ băng B nằm ở dàn cơ chính và băng A này chuyển ngược lại trong khoang trung gian. Mình thử tua nhanh có hình. Hình cũng rất đẹp. Đây chính là tua ngược có hình. Đây chính là tua băng nhanh. Ở mode tua băng nhanh, băng sẽ ở trạng thái unloading, cho nên là tua băng rất mạnh và khỏe. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phát lại băng A. Băng B sẽ unloading, trả về khoang trung gian. Sau đó hệ thống thang máy sẽ nâng băng A lên và đẩy băng A vào dàn cơ chính. Bây giờ mình sẽ reset băng A.
Và bây giờ là xếp băng B. Vậy hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn về máy Hitachi model là VTBS22. Đây là một đầu SPX chất lượng cao và nó hiếm ở chỗ là nó có thể nuốt được 2 cuốn băng. Bên trong máy sẽ có một khoang trung gian chứa 2 cuốn băng và hệ thống cơ khí tự động hóa sẽ hoán đổi 2 cuốn băng này với nhau. Thiết kế rất là ấn tượng. Ở những đầu VCD hoặc DVD, một cái đầu có thể nuốt được nhiều đĩa là một cái chuyện rất phổ biến, nhưng ở máy VHS thì nó cần phải có một hệ thống cơ khí tinh vi và phức tạp. Chính vì vậy cho nên những cái dòng máy này sẽ không thông dụng. Đây là một model có tính sưu tầm rất cao. Lần sau mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số những model khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.